Nam mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 196. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Phật ở trong bộ kinh này, phía trước chúng ta đã từng đọc qua, dạy bảo chúng ta bắt tay tu hành. Cũng là từ trên ba nghiệp thanh tịnh mà bắt tay vào. Khéo giữ khẩu nghiệp, không nói lỗi người. Khéo giữ thân nghiệp, không phạm oai nghi. Khéo giữ ý nghiệp, thanh tịnh không nhiễm. Thập thiện nghiệp đạo. Tu thân nhất định phải thực tiễn ở trong thập thiện nghiệp đạo. Kinh Vô Lượng Thọ nói ba cái chân thật, cùng hoàn toàn tương đồng với ba cương lĩnh trong đại học. Bổn kinh nói khai hóa hiển thị chân thật chi tế, chính là trong đại học nói minh minh đức. Huệ dĩ chân thật chi lợi, chính là trên đại học nói thân dân. Trụ chân thật huệ, chính là đại học nói chỉ ư chí thiện. Các vị đồng tu thử nghĩ xem, có phải vậy không? Do cùng Phật cách nói có sai biệt, trên thực tế là viên dung. Chúng ta cần phải làm đến ba cái điểm này. Sau đó Phật mới dạy cho chúng ta khéo giữ ba nghiệp. Các vị thử nghĩ xem, đây là giáo học của Thế Tôn cùng Khổng Lão Phu Tử. Chúng ta đem nó đối chiếu qua. Hai người chưa từng gặp mặt nhau, cũng không có tin tức cùng với nhau. Cái đã nói, cái đã dạy, quả nhiên hoàn toàn như nhau. Đây chính là trong ngạn ngữ đã nói anh hùng sở kiến, đại lược tương đồng. Những người này là anh hùng hào kiệt chân thật. Chân thật là không vì chính mình, là vì chúng sanh khổ nạn. Cho nên các ngài đều là từ nơi công tác giáo dục xã hội. Người hiện tại nói đây là nhà giáo dục học xã hội. Các ngài cả đời hành vi, việc làm là nhà làm công tác nghĩa vụ giáo dục xã hội. Cả đời không cầu thù lao, không cầu cải thiện phẩm chất đời sống của họ. Họ không cầu cái này. Cả đời không mệt, không mỏi, dạy bảo tất cả chúng sanh. Loại tinh thần này, loại đức hạnh này, chúng ta phải tỉ mỉ mà quan sát, mà thể hội, mà học tập. Sau đó chúng ta nghĩ đến hồi phục trật tự xã hội bình thường. Là có thể, không phải là việc khó.
Tôi ở Malaysia, có đồng tu hỏi tôi, muốn tôi dùng mấy chữ đơn giản nhất cung cấp yếu lĩnh tu học. Tôi nói ra 8 chữ: trung hiếu nhân ái, lễ nghĩa liêm sĩ. Trung hiếu nhân ái là nhà Nho nói. Lễ nghĩa liêm sĩ là Quảng Trọng nói. Quảng Trọng vào thời xưa đem ông liệt vào nhà đạo. Xã hội chúng ta ngày nay kém khuyết 8 cái chữ này. Chúng ta phải đề xướng. Làm thế nào để đề xướng? Phải làm từ chính bản thân. Chúng ta chính mình không làm được, vậy người khác làm, người khác không tin tưởng. Chính mình làm được, khuyên người khác liền tin tưởng. Thích Ca Mâu Ni Phật khuyên người nhìn thấu buông xả. Nếu như Ngài là một dương tử, tương lai Ngài kế thừa dương vị, khuyên người nhìn thấu buông xả, mấy người tin tưởng lời nói của Ngài. Ngài buông xả dương vị, ra bên ngoài đi khất thực từng nhà. Ngài dạy người nhìn thấu buông xả, người ta tin tưởng. Ngài chính mình chân thật nhìn thấu buông xả rồi. Đây gọi là thinh kỳ ngôn, nhi quán kỳ hạnh. Ngài chân thật làm được, nói được. Vẫn không phải nói được, làm được. Trước tiên làm được rồi, sau đó mới nói với bạn. Như vậy thì sau khi chúng ta nghe rồi, không có lời gì để nói. Chúng ta không thể không tín phụng, không thể không y giáo phụng hành. Đây là từ kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Chúng ta đọc 2 câu này rồi, xem qua xã hội hiện thực của chúng ta, cảm khái vạn phần. Chúng ta phải nên học tập như thế nào? Làm thế nào thực tiễn vào ngay trong đời sống hiện thực của chúng ta? Đại đức xưa có giải thích đối với 2 câu này. Đại sư Thiện Đạo Trường Nhà Đường, Ngài có phát huy rất thấu đáo. Ngài căn cứ trong Phật Địa Luận nói, thường có 3 loại. Một loại là bổn tánh thường. Loại thứ hai là bất đoạn thường. Loại thứ ba là tương tục thường. Bổn tánh thường, pháp thân. Pháp thân cũng gọi là bổn tánh, cũng gọi là tự tánh, cũng gọi là chân như. Vô sanh vô diệt. Đây là cái gì? Trong triết học hiện đại đã nói, bổn thể của vũ trụ vạn vật. Ở trong Phật Pháp gọi là Pháp thân. Gọi Pháp thân, cái ý nghĩa này rất hay. Hư không pháp giới, vạn sự vạn pháp đều từ đó mà sanh ra. Nó là căn bản của tất cả vạn pháp. Nó là năng sanh. Tất cả vạn pháp là sở sanh. Pháp sở sanh, có sanh có diệt. Pháp năng sanh không diệt.
Đây là thường nhiên. Thế giới Tây Phương Cực Lạc là cõi pháp tánh, cho nên kiến lập thường nhiên. Ngày nay chúng ta ở cái cõi này là cõi gì? Kỳ thật cũng là cõi pháp tánh. Bạn làm sao rời khỏi pháp tánh? Rời khỏi pháp tánh thì làm gì có cõi? Ở nơi này, tâm bệnh rốt cuộc từ chỗ nào mà sanh ra? Sanh ra chỗ chấp tướng không thấy tánh. Vấn đề của chúng ta sanh ra từ chỗ này. Chúng ta chấp trước tướng. Tướng là gì? Tướng là sở sanh, gọi là pháp tướng. Chúng ta chấp trước pháp tướng mà không biết được pháp tánh. Giả như bạn ở trên pháp tướng thấy được pháp tánh rồi, chúng ta ở ngay đây cũng là kiến lập thường nhiên, cũng là vô suy vô biến. Vậy thì do đây có thể biết tâm bệnh vẫn là phát sanh ở chính bản thân chúng ta. Thật giống như Đại sư Ngẫu Ích đã nói. Đại sư Ngẫu Ích cùng Phương Trượng Đàm Sanh một đoạn khai thị rất ngắn nói: cảnh duyên không tốt xấu, tốt xấu ở nơi tâm. Chúng ta dùng là cái tâm phân biệt, dùng là vọng tưởng tâm, dùng là tâm chấp trước, cho nên thấy tướng không thấy tánh. Người của thế giới Tây Phương Cực Lạc vĩnh viễn ly khai vọng tưởng phân biệt chấp trước, cho nên họ thấy tướng chính là thấy tánh. Tánh tướng nhất như, tánh tướng không hai. Cho nên từ tánh tướng để nói là bổn tánh thường, pháp thân. Bất đoạn thường là nói báo thân. Báo thân không lìa pháp thân. Pháp thân không sanh không diệt, cho nên báo thân không có gián đoạn. Tương tục thường. Tương tục chính là hoàn toàn nói tướng phần. Ứng hóa thân. Ứng hóa thân có sanh có diệt. Vậy thì vì sao gọi thường? Sanh diệt tương tục. Giống như trong Phổ Môn Phẩm đã nói, đáng dùng thân gì để độ thì hiện ra thân đó để độ. Mười phương thế giới không nơi nào không hiện thân, không lúc nào không hiện thân. Đây là ứng thân thường, chính là tương tục thường. Bình thường chúng ta nói vạn pháp giai không, nhân quả bất không. Nhân quả vì sao bất không? Tương tục bất không. Chúng ta ba loại thường này đều có. Rất đáng tiếc, hai loại phía trước không biết. Bất tri bất giác, hoàn toàn mê mất rồi. Tương tục thường ngày đang làm. Người chết rồi lập tức luân hồi, lại đầu thai, lại sanh rồi. Ở trong sáu cõi luân hồi, sống sống chết chết, chết chết sống sống, vĩnh viễn đang tiếp nối không dứt. Tương tục thường. Đây là chân tướng vũ trụ.
Có một số người thanh niên không tin tưởng sanh tử luân hồi. Trong sách xưa của chúng ta ghi chép được rất nhiều. Hiện tại chúng ta thường hay nghe nói cũng không ít. Người Trung Quốc luôn là không tin tưởng người Trung Quốc. Người Trung Quốc luôn là tin tưởng người nước ngoài. Vậy thì còn cách nào? Đây gọi là mất đi lòng tự tin của dân tộc. Cho nên hiện tại tôi tìm một tốp các đồng tu nước ngoài, chuyên môn ở nước ngoài, thu tập cho tôi một số tư liệu của nhân quả luân hồi. Họ đã gửi thư gửi đến rồi. Có cái thì gửi phát đến. Hôm nay tôi còn nhận được một phần là anh văn, phải tìm đồng tu để phiên dịch. Trong tạp chí báo chương của nước ngoài thường hay có đăng. Đây là thật, không phải là giả. Đây chính là nói tương tục không ngừng, nhân quả bất không. Nếu như các vị chân thật tường tận những chân tướng sự thật này, hiểu được những đạo lý này, khởi tâm động niệm của chúng ta tự nhiên liền sẽ dè dặt. Tế ngộ của cả đời chúng ta sẽ không oán trời trách người. Biết được cái gì? Một bữa ăn, một ngụm nước đều do tiền định. Ai định cho bạn vậy? Chính mình định, không phải người khác định. Luôn luôn là không liên quan gì với người khác. Cho nên vận mạng là chính mình tạo. Vận mạng chính mình có thể thay đổi. Tôi xem thấy đứa con trai nhỏ của Lý Kim Hữu. Đứa con nhỏ năm nay mới 5 tuổi. Rất là yêu thương động vật nhỏ. Chú nói chú có bạn bè rất tốt. Tôi hỏi bạn bè tốt là ai vậy? Chú nói rất nhỏ rất nhỏ. Tôi nói có phải Kiến hay không? Chú gật đầu nói đúng vậy. Kiến là bạn tốt của chú ấy. Chú xem thấy bạn nhỏ khác muốn dẫm lên mấy con kiến, chú liền nói với người đó: nếu bạn là kiến, bạn có bằng lòng để người khác dẫm chết hay không? Bạn nhỏ này có thiện căn, có tâm từ bi. Một con kiến nhỏ quyết định không chịu tổn thương chúng, huống hồ động vật lớn hơn. Chúng ta nghe chú ấy nói chuyện, nghĩ là chính mình không bằng chú. Chúng ta xem thấy kiến đến quấy nhiễu, còn muốn nghĩ biện pháp khu trục chúng xuất cảnh. Chú ấy thì tiếp đãi như bạn. Cho nên từ nhỏ liền có thể xem thấy con người này có phước báo hay không, có thiện căn hay không, đều có thể thấy ra được. Từ trong kinh điển, Thế Tôn giới thiệu cho chúng ta có thể thể hội đến được. Thế giới cực lạc chính là cảnh giới của Đại Niết Bàn.
Lần này tôi ở Di Bảo, gặp được một vị Pháp Sư Tiểu Thừa. Vị Pháp Sư này tu hành rất tốt, nhận được tôn kính ngưỡng mộ của đại chúng xã hội. Trì giới rất nghiêm, nửa ngày ăn một bữa. Ông đến hỏi tôi, Niết Bàn trong Đại Tiểu Thừa đã nói, có cái gì khác nhau? Bởi vì ông nhận được giáo dục Tiểu Thừa. Tiểu Thừa bài trừ đối với Đại Thừa. Kinh luận Đại Thừa, họ cho rằng không phải Phật nói. Đại Thừa không phải Phật nói. Phật đã nói đều là kinh Tiểu Thừa. Không thể tiếp nhận đối với Pháp Đại Thừa, không thể tin tưởng. Họ mong cầu ngay trong đời này thông qua tu học thiền định chứng được quả A-la-hán. Tôi nói không hề sai. Kinh luận của Tiểu Thừa truyền đến Trung Quốc từ rất sớm. Trung Quốc đem nó dịch thành Hán văn. Hiện tại trong Đại Tạng Kinh lưu giữ Tứ A Hàm Kinh của Tiểu Thừa, số lượng tương đối hoàn chỉnh, cùng Tạng Tiểu Thừa của văn Bali. Ngày trước có người làm một cuộc so sánh, nó chỉ hơn bổn Hán dịch của chúng ta 50 bộ. Hai ba ngàn bộ kinh điển chỉ kém hơn 50 bộ. Số lượng này rất nhỏ. Do đây có thể biết kinh Tiểu Thừa lưu truyền đến Trung Quốc là tương đối hoàn chỉnh. Ông hỏi tôi, tại vì sao Đại Thừa không thể truyền đến Thái Lan, Tích Lan, không có lưu truyền đến bên đó? Rốt cuộc là do nguyên nhân gì? Tương cách nhiều năm như vậy, hơn 2.000 năm, tôi không phải nghiên cứu lịch sử, tôi không biết. Theo suy nghĩ của chúng ta, từ trên lý luận suy tưởng, Phật giáo hóa chúng sanh, Ứng Cơ nói Pháp. Chúng sanh mỗi một khu vực căn tánh không như nhau. Các vị ưa thích học môn nào, Phật liền đem bộ phận đó giới thiệu cho bạn. Đương nhiên giới thiệu này đều là đệ tử đời sau của Phật. Bạn ưa thích thứ nào thì giới thiệu cho bạn thứ đó. Cùng một đạo lý như vậy, Đại Thừa ở Trung Quốc có 8 tông phái. Tại vì sao phải có nhiều tông phái đến như vậy? Vẫn là do chúng sanh căn tánh không đồng nhau. Người ưa thích học Hoa Nghiêm thì Hoa Nghiêm tông. Cái khu vực này chuyên môn nghiên cứu những kinh luận này. Bạn có cái chí thú này, chí đồng đạo hợp với họ, vậy thì bạn đi đến nơi đó. Ưa thích nghiên cứu Pháp Hoa thì bạn đi đến núi Thiên Thai. Tôi nghĩ phải nên là như vậy. Có thể Nam Dương cái căn tánh này ưa thích Tiểu Thừa, cho nên kinh Tiểu Thừa lưu thông đến các vị nơi đó. Căn tánh của người phương Đông thích hợp với Đại Thừa, ưa thích những thứ này, cho nên những gì của bộ phận đó lưu truyền đến Trung Quốc. Tôi nghĩ phải nên là như vậy. Đây là chúng ta từ trên lý luận mà suy đoán.
Tôi giải đáp cho ông. Ông nói phải làm thế nào mới tu hành thành Phật. Ở trên kinh Phật nói, nếu Phật không đem chúng sanh độ tận thể, không thành Phật. Tôi hiện tại vẫn là phàm phu. Thích Ca Mâu Ni Phật tại vì sao thành Phật rồi? Cái vấn đề này có cho tôi rồi. Ông trách Thích Ca Mâu Ni Phật tại vì sao Ngài đã thành Phật rồi? Tôi vẫn còn chưa được độ mà. Tại vì sao ông thành Phật rồi? Ông rất kích động mà nói. Sau đó hỏi tôi, vì sao gọi là thành Phật? Cái này hỏi rất hay. Nếu ông đem lời tôi trả lời cho ông liên kết lại, ông liền sẽ hiểu vì sao gọi là thành Phật. Vọng tưởng phân biệt chấp trước thấy đều đoạn hết rồi thì gọi là thành Phật. Cho nên tôi từ giáo nghĩa của kinh điển nói với ông, đối với tất cả pháp thế xuất thế gian không còn chấp trước nữa. Chấp trước đoạn mất rồi, bạn liền thành A-la-hán. Phân biệt tất cả pháp thế xuất thế gian đoạn hết, không còn phân biệt nữa, bạn liền thành Bồ Tát. Đối với tất cả pháp thế xuất thế gian không còn khởi lên một vọng niệm thì bạn thành Phật rồi. Đây là ở trên kinh Phật nói mà. Phân biệt chấp trước của ông rất nặng, không thể chứng A-la-hán. Cần phải buông xả tất cả phân biệt chấp trước mới có thể chứng quả A-la-hán. Bạn xem, vẫn còn oán trách Thích Ca Mâu Ni Phật thành Phật rồi mà không độ ông. Lời của Thích Ca Mâu Ni Phật nói không tính đến. Tôi cũng phải nói với ông ấy, Phật độ chúng sanh. Cái này trên kinh nói, thường nói Phật độ người hữu duyên. Phật không độ người vô duyên. Người có duyên thảy đều được độ. Họ thành Phật rồi. Tại vì sao chưa độ bạn? Bạn không có duyên. Bạn không thể trách Phật, bạn không có duyên. Lời nói này ông ấy nghe rồi mà vẫn không hiểu lắm. Tôi lại nêu một thí dụ. Tôi nói thí dụ, chúng ta mang một cái giỏ vào trong vườn trái cây để hái quả chín. Thí dụ chúng ta đi hái đào. Trên cây kết được rất nhiều trái đào. Trên cây đào này kết trái không phải là đồng thời đều chín hết. Việc này chúng ta đều biết. Xem thấy trái nào chín rồi thì hái trái đó trước. Chưa chín thì qua 2 ngày trở lại hái tiếp. Cái nào chín thì là được độ trước. Chưa chín là chưa có duyên. Việc này chính là như vậy mà. Cho nên nhất định phải hiểu được, vào ngay lúc đó bạn vẫn chưa chín mùi. Hy vọng về sau đến lúc nào chín mùi thì lúc đó Phật liền đến độ bạn. Việc này trên kinh điển nói được rất nhiều. Phật thị môn trung, bất xả nhất nhân. Bạn một mình duyên chín rồi, Phật cũng phải giúp bạn thành tựu. Rất nhiều người thành tựu, Phật liền dùng ứng thân để độ bạn. Một người duyên chín mùi, 2 người duyên chín mùi, Phật dùng hóa thân. Chúng ta đều xem thấy ở trên lịch sử, đều thấy được. Đây gọi là Phật độ người hữu duyên. Chúng ta rất rõ ràng, vọng tưởng phân biệt chấp trước thấy đều không còn là có duyên. Còn có vọng tưởng phân biệt chấp trước không có duyên
duyên chưa chín mùi. Đến lúc nào xem thấy vọng tưởng phân biệt chấp trước của bạn đoạn hết rồi, Phật liền đến độ bạn. Cho nên thế giới cực lạc là cảnh giới đại niết bàn, không phải tiểu niết bàn. Niết bàn mà A-la-hán chứng được là tiểu niết bàn, thiên chân niết bàn. Việc này trên Kinh Đại Thừa nói được rất nhiều, thế nhưng trên Kinh Tiểu Thừa không có nói. Đọc kinh cũng không phải là một việc dễ dàng. Cho nên Hoa Nghiêm, Đại Trí Độ Luận đều có nói, Phật Pháp không người nói, tuy trí khó thể hiểu. Cần phải có người chân thật tu hành, chân thật chứng quả, người tái sanh giảng giải với chúng ta mới có thể hiểu được ý nghĩa trong đây. Thế nhưng tuy có người giảng giải, còn có rất nhiều người hiểu sai đi ý nghĩa, hiểu lầm đi nghĩa kinh, giải thiếu đi nghĩa kinh. Rất nhiều. Không chỉ hậu thế nhiều, Thế Tôn năm xưa khi còn ở đời cũng có. Nguyên nhân gì vậy? Vọng tưởng phân biệt chấp trước chưa buông xả, sẽ nghe sai, hiểu sai đi ý nghĩa. Tóm lại một câu mà nói, ba loại chướng ngại lớn này, chướng ngại này không trừ mất đi, chúng ta làm sao có thể thành tựu? Ba loại chướng ngại này trừ hết rồi, nghiệp chướng liền tiêu trừ, trí tuệ liền thêm lớn. Người xưa ở trong đoạn kinh văn này cũng có một vấn đề. Họ nói đã là tu nhân cảm quả, cũng phải nên có bắt đầu. Vì sao có thể nói là phi nhân phi quả? Kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Cái vấn đề này chính là trong Phật Pháp gọi là nghi tình. Nên có câu là tiểu nghi là tiểu ngộ, đại nghi là đại ngộ. Tu nhân cảm quả là thị giác trí. Bắt đầu giác ngộ rồi, kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Đây là lý của bổn giác. Từ thị giác đến cứu cánh giác, lý của bổn giác trước sau không thay đổi. Cho nên người xưa mới nói nhược đắc thị giác, hoàng đồng bổn giác. Nếu chúng ta hiểu được đạo lý của lời nói này, nhược đắc thị giác, bất đồng cứu cánh giác. Không giống như cứu cánh giác, thế nhưng tương đồng với bổn giác. Bởi vì bằng thị giác, giác là cái gì? Chẳng phải là giác bổn giác. Bổn giác mà bằng giác không viên mãn. Cứu cánh giác là bổn giác viên mãn. Bổn giác không có trước sau. Bổn giác cũng không có
phần mãn. Phần phần mãn mãn không có. Cái đạo lý này chúng ta dùng ánh trăng để làm thí dụ dễ hiểu. Thị giác giống như trăng ngà mùng 2 mùng 3. Bổn giác là gì? Bổn giác là dần trăng. Cứu cánh giác là gì? Cứu cánh giác là trăng tròn 15. Các vị nghĩ xem, trăng ngà mùng 2 mùng 3 không hề rời khỏi dần trăng. Khi đến trăng tròn vẫn là một dần trăng. Dần trăng không có phần, không có đầy. Thị giác cùng cứu cánh giác là có phần, có đầy. Thị giác là không viên mãn, cứu cánh giác là viên mãn. Các vị từ cái chỗ này mà thể hội. Cho nên ở trên kinh Phật nói nhược đắc thị giác, hoàng đồng bổn giác. Lời nói này bạn liền hiểu. Đây là nói một người tu hành, họ chứng quả phần phần chứng, phần phần sở chứng đều không rời bổn giác lý thể. Rời khỏi bổn giác lý thể, đó chính là tà giác. Đó là giác sai. Đó không phải là trí tuệ chân thật, không phải chân thật giác ngộ. Cho nên xem ra dường như là có thủy có chung. Đến khi bạn chứng được đều là một dần trăng, không phải hai cái. Cho nên gọi là thủy bổn không hai, bổn hữu thường trụ. Chính là cái ý này. Cái ý nghĩa này trong chú giải của lão cư sĩ Hoàng Niệm Tổ có. Bạn phải tỉ mỉ mà thể hội, bạn có thể thể hội được, rất có thọ dụng. Lão cư sĩ Hoàng Niệm Tổ cũng rất là khó được. Ông ở trong cái đoạn phía sau này vận dụng một số khoa học để giải thích. Giải thích cũng được rất hay. Nói rõ thế giới cực lạc là một cõi pháp tánh, là trong tự tánh Như Lai biến hiện ra. Ông nói những lời này không sai. Người hậu học chúng ta phải đặc biệt lưu ý. Đó chính là thế giới cực lạc cùng hoàn cảnh hiện tiền của chúng ta khác biệt ở chỗ nào? Chúng ta phải từ ngay chỗ này mà đi thể hội. Thế giới cực lạc là cõi pháp tánh. Lẽ nào chúng ta ở nơi đây không phải là cõi pháp tánh hay sao? Lìa khỏi pháp tánh thì không có cõi có thể được. Đây là đạo lý nhất định. Cũng có người nói cõi pháp tánh này của chúng ta đã biến thành cõi pháp tướng rồi. Thử hỏi, cõi pháp tánh có phải thật là đã biến thành cõi pháp tướng hay không? Nghe ra là dường như có đạo lý. Tỉ mỉ mà nghĩ thì không có đạo lý. Vì sao vậy? Tánh tướng là một, không phải là hai. Đây mới là lời thật.
Do đây có thể biết vấn đề của chúng ta phát xuất ra từ chỗ nào vậy? Phát xuất từ dính tướng mà quên tánh. Đúng như người xưa nói, quan hệ tánh tướng. Dùng thí dụ để nói, dùng vàng cùng món đồ. Dùng cái thí dụ này để nói, lấy vàng làm món đồ, hết thảy món đồ đều là vàng. Vàng thì thí dụ cho tự tánh, thí dụ cho pháp tướng. Tướng thí dụ cho pháp tướng. Thí dụ chúng ta dùng vàng ròng làm thành một tôn tượng Phật. Vàng cùng cái tướng này là một, không phải là hai. Rời khỏi vàng thì không có tướng, rời khỏi tướng thì không có vàng. Vàng cùng tướng là một, không phải là hai. Người tường tận thì biết tướng chính là tánh, tánh chính là tướng. Đây gọi là kiến tánh. Minh tâm kiến tánh. Kiến tánh thì cõi này là cõi pháp tánh. Đó chính là kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến. Thế nhưng một số người không thấy tánh. Họ chưa thấy được vàng, họ chỉ thấy được tướng. Đây là tôn tượng Phật. Nếu bạn nói là tôi ở đó có bao nhiêu vàng ròng, họ tìm khắp văn phòng của bạn cũng không tìm thấy vàng ròng. Bởi vì họ xem thấy tướng Phật, họ không biết được cái tượng này là vàng. Trong nhà các vị, trong văn phòng này, vàng ròng rất nhiều. Thế nhưng đều là làm thành nhiều món đồ. Cái ly này cũng là vàng ròng, cái đĩa cũng là vàng ròng, cái bàn cũng là vàng ròng. Họ nhìn trong nhà bạn không có vàng, đều là có một số đồ như cái bàn chén tượng Phật. Họ không biết cái đó là chính là vàng ròng. Chúng ta ngày nay cũng giống như loại người này, không biết được núi sông đất đai, tất cả chúng sanh là tự tánh. Đến lúc nào nếu bạn chân thật hoát nhiên đại ngộ, hiểu rõ rồi mới biết được cõi pháp tánh cùng cõi pháp tướng là một, không phải là hai. Sau khi chân thật tường tận, cái thế gian này của chúng ta là chẳng phải là kiến lập thường nhiên, vô suy vô biến hay sao? Hà tất nhất định đến thế giới cực lạc mà tìm, chính ngay trước mắt. Chúng ta hiện tại loại vọng tưởng phân biệt chấp trước này, đến thế giới cực lạc cũng tìm không ra. Thường nhiên, vô suy vô biến cũng tìm không được. Cho nên học Phật, ở trên kinh Phật thường hay khuyến khích chúng ta thâm giải nghĩa thú. Bạn giải được không đủ sâu thì không được. Ông ở chỗ này nói ra làm cho chúng ta tương đối dễ hiểu. Ông nói thế giới Tây Phương Cực Lạc là cõi pháp tánh, không giống như các thế giới khác là do vi trần tụ lại thành tướng nhất hợp. Trên kinh Kim Cang gọi là nhất hợp tướng. Hợp là gì? Tổ hợp. Nhất là gì? Trong Phật kinh gọi là vi trần. Vi trần, cái ý nghĩa này chúng ta không hiểu. Chúng ta nghe nói vi trần cho rằng là bụi trần, hạt bụi rất nhỏ, kỳ thật không phải. Phật nói vi trần là thí dụ vật chất cực kỳ siêu nhỏ. Vật chất cực kỳ siêu nhỏ. Ở trong đây ông đã nói đến. Ông nói khoa học gia hiện tại đã biết được nhỏ nhất
là hạt tử. Chúng ta gọi là nguyên tử, điện tử. Cho rằng điện tử là nhỏ nhất. Hiện tại lại phát hiện vật chất tồn tại còn nhỏ hơn so với điện tử, gọi là hạt quark. Việc này ngày trước khi chúng ta ở Hoa Kỳ thường hay nghe nói. Hạt quark có phải là nhỏ nhất hay không? Khoa học gia không dám đoán định. Có lẽ tương lai máy móc càng phát triển, lại quan sát ra còn nhỏ hơn so với hạt quark. Việc này thì rất khó nói. Cho nên Phật nói tất cả vạn vật hư không thế giới đều là do vật chất nhỏ nhất tổ hợp lại. Nó tổ hợp cũng rất có trật tự, sắp xếp thành trật tự. Việc này trong khoa học gọi là phân tử. Do phân tử lại tổ hợp thành nguyên tố, do nguyên tố tổ hợp thành tất cả vạn sự vạn vật này. Đây gọi là nhất hợp tướng. Nhất hợp tướng trên thực tế mà nói là pháp tướng. Phật nói với chúng ta pháp tướng không phải là chân thật. Pháp tướng là có sanh có diệt. Sức mạnh gì đang làm chủ tể sanh diệt của pháp tướng? Trên Kinh Phật nói đó là ý niệm. Trên Hoa Nghiêm nói tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Tâm tưởng là ý niệm. Tâm năng hiện, duy tâm sở hiện, duy thức sở biến. Thức chính là ngày nay chúng ta gọi là ý niệm. Vọng tưởng phân biệt. Có vọng tưởng phân biệt thì đem pháp tướng thay đổi. Thay đổi tổ chức của nó, khiến cho nó sanh ra thay đổi. Do đó mới có 10 pháp giới y chánh trang nghiêm. 10 pháp giới y chánh trang nghiêm là biến hóa của pháp tướng. Pháp tánh không có biến hóa. Cũng giống như khối vàng ròng, chúng ta ưa thích đem nó tạo thành tượng Phật. Hôm nào không ưa thích, đem cái tượng Phật này nấu chảy đi, chúng ta đem nó tạo thành một tượng Bồ Tát. Đây là trên pháp tướng sanh ra thay đổi. Dạng này vẫn là không thay đổi. Trên pháp tánh không có thay đổi. Do đó chư Phật Như Lai các ngài thấy tánh không dính tướng, cho nên nói tất cả chúng sanh vốn dĩ thành Phật. Cái cách nói này là thật, không phải là giả. Từ trên pháp tánh mà nói, tất cả chúng sanh vốn dĩ thành Phật. Trên Kinh Hoa Nghiêm lại nói tình giữ vô tình đồng viên chủng trí. Đây là từ trên pháp tánh viên mãn mà nói. Không chỉ động vật vốn dĩ thành Phật, thực vật cũng vốn dĩ thành Phật, khoáng vật cũng vốn dĩ thành Phật. Không có vật nào mà không vốn dĩ thành Phật. Nói được càng cứu cánh, nói được càng viên mãn. Chúng ta không hiểu rõ chân tướng sự thật, còn phân ta, phân bạn, phân họ, ngày ngày vẫn đang tranh cãi, gây lộn, còn muốn đánh lộn, đánh đến lỗ đầu chảy máu, không biết được là một sự việc. Cũng giống như cái gì vậy? Cái này nói ra thì rất khó nghe. Một người phát cuồng, tay trái cùng tay phải đánh nhau
đánh đến lỗ đầu chảy máu đều là chính mình, không phải người ngoài. Người thế gian lộn xộn ầm ĩ, thành ra như vậy. Chính là tay trái cùng tay phải của chúng ta đánh nhau, ngón tay cái cùng ngón tay út đánh nhau, chính là làm sự việc này. Cho nên trong tầm nhìn của Phật, xem thấy ra sự ngu muội, ngu si đến tột đỉnh. Sau cùng ông tổng kết được rất hay. Thế nhưng ông nói là cực lạc giữ mật nghiêm, giai phi như thị, lạp tử chi sở thành cử thể, thị Như Lai diệu tâm, thị đương nhân tự tánh, cố bất sanh bất diệt, vô suy vô biến, ngưng nhiên thường trụ. Tổng kết ở như vô vi tánh. Đây là Lão Cư Sĩ Hoàng đã nói. Cùng tôi vừa mới nói có một số khác biệt. Các vị phải tỉ mỉ mà thể hội, tỉ mỉ mà so sánh. Cùng đồng một bộ kinh, từ xưa đến nay có rất nhiều đại đức làm chú giải. Cách nhìn, cách nói đều bất tận, không như nhau. Mỗi người có đạo lý của mỗi người, đều nói được có lý, đều nói được không sai. Chúng ta từ trong đây tỉ mỉ mà thể hội, mà quan sát, liền khai trí tuệ. Không thể nào dính chặt vào cách nói của một người. Phải biết Phật nói cho chúng ta nghe một tổng nguyên tắc. Phật không có định pháp có thể nói. Càng tiến thêm một bước, Phật nói không có pháp đáng nói. Vậy mới nói đến cứu cánh viên mãn. Không có định pháp có thể nói, không viên mãn. Không có định pháp có thể nói. Chúng ta từ trong không có pháp thể hội được Thế Tôn chân thật nói. Đây là trong Kệ Khai Kinh nói, nguyện giải Như Lai chân thật nghĩa. Tổ sư Đại Đức xưa nay, mỗi vị có chỗ ngộ của mỗi vị. Ngộ được cạn sâu, rộng hẹp của mỗi vị không như nhau. Có người ngộ được sâu, có người ngộ được cạn, đều có chỗ ngộ. Chúng ta phải tỉ mỉ mà quan sát, tỉ mỉ mà thể hội. Không nên chấp trước. Chấp trước liền biến thành chướng ngại to lớn cho tu học của chính mình. Nhất định phải tỉ mỉ mà lĩnh hội. Đặc biệt là vào ở thời đại hiện nay của chúng ta, nhất định phải tu học Đại Thừa. Trong Đại Thừa có trí tuệ chân thật, có thọ dụng chân thật. Tốt rồi, hôm nay thời gian đã hết, chúng ta chỉ học đến đây thôi. A Di Đà Phật. Cẩn dịch Vọng Tây Cư Sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh
đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.